Number 6. Even if. You should try to exercise every day, even if you don't feel like it. Bạn nên cố gắng tập thể dục mỗi ngày, mặc dù bạn không cảm thấy thích. Even if she is sick, Jane will want to play in the soccer tournament. Mặc dù cô ấy bị bệnh, nhưng Jane vẫn muốn chơi vòng loại bóng đá. Even if I wash my car, it still won't look new. Mặc dù tôi rửa chiếc xe hơi, nhưng nó vẫn không cảm thấy mới. Number 7. As if. He looks as if he knows the answer. Trông có vẻ như anh ta biết câu trả lời. He orders me about as if I were his wife. Anh ta yêu cầu tôi như thể tôi là vợ của anh ấy. It looked as if it were already done. Trông có vẻ như nó đã làm xong rồi. Number 8. Feather. He was wearing a coat made of bird feathers. Anh ta đang mặc chiếc áo khoác được làm từ lông chim. Birds use their feathers for balance while in flight. Những con chim sử dụng lông của chúng để cân bằng trong khi bay. The feather mattress held her like a soft cloud. Chiếc nệm lông ôm của cô ấy như là một đám mây mềm. Number 9. Nest. Birds make their nests in trees. Những con chim làm tổ trên cây. Last year, we had hummingbird nest in our backyard. Năm ngoái chúng tôi có một tổ chim hồng hạc ở sân sau của chúng tôi. Can you see the nest in the tree? Bạn có nhìn thấy tổ chim trên cây không? Number 10. Lay. The chicken laid an egg this morning. Con gà đã đẻ trứng vào sáng nay. Salmon go up the river and lay their eggs. Cá hồi bơi ngược dòng sông để đẻ trứng. Don't kill the goose that lays the golden eggs. Đừng giết con ngỗng đẻ trứng vàng.